đây có phải là tháp mạnh nhất dành cho người mới? Bạn là game thủ mới chơi, bạn quá lời cày vàng để mua những tháp mạnh, hay đơn giản bạn không biết tháp nào mạnh để mua? Thì video này chính là để dành cho bạn. Hôm qua, ngày 4 tháng 9, TDS đã cho thêm vào game tháp mới có tên là Slime Trooper. Điểm bất ngờ nhất khi tôi định múc tháp này về, đó chính là tháp này chỉ có giá 300 vàng. Quá bất ngờ phải không anh em? Anh em muốn mua được tháp này chỉ cần thắng đúng một trận easy, cộng thêm vài thành tựu linh tinh là đã đủ vàng để múc tháp này về rồi. Về mặt sức mạnh thì tôi chưa test được nhiều, vậy nhưng anh em nên hiểu rằng là tháp nào mới ra lúc nào nó cũng sẽ mạnh, vượt trội hơn một chút. Còn thời gian sau, việc điều chỉnh sức mạnh như nào còn tùy thuộc vào nhà làm game. Vậy nhưng hiện tại đây là tháp mới ra, vậy nên anh em có thể yên tâm đặt niềm tin vào tháp này nhé.